Vậy hãy cùng xem cách chúng ta có thể phát triển một hệ thống gợi ý nếu chúng ta có các đặc trưng của từng mặt hàng hoặc đặc trưng của từng bộ phim. Đây là cùng một tập dữ liệu mà chúng ta đã có trước đây với 4 người dùng đã đánh giá một số, nhưng không phải tất cả 5 bộ phim. Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta có thêm các đặc trưng của phim? Vì vậy, ở đây tôi đã thêm hai đặc trưng X1 và X2 cho chúng ta biết mức độ của mỗi bộ phim này là phim tình cảm và mức độ của mỗi bộ phim này là phim hành động. Ví dụ, Love Atlas là một bộ phim rất lãng mạn, vì vậy đặc trưng này có giá trị bằng 0,9, nhưng nó hoàn toàn không phải là một bộ phim hành động, vì vậy đặc trưng này có giá trị bằng 0. Nhưng hóa ra Non-Stop Chassis chỉ có một chút lãng mạn trong đó. Vì vậy, nó là 0,1, nhưng nó có rất nhiều pha hành động. Vì vậy, đặc trưng đó có giá trị là 1,0. Vì vậy, bạn nhớ lại rằng tôi đã sử dụng ký hiệu NU để biểu thị số lượng người dùng là 4 và M để biểu thị số lượng phim là 5. Tôi cũng sẽ giới thiệu N để biểu thị số lượng đặc trưng mà chúng ta có ở đây, và vì vậy N bằng 2 vì chúng ta có hai đặc trưng X1 và X2 cho mỗi bộ phim với những đặc trưng này. Ví dụ, chúng ta có các đặc trưng cho phim 1, đó là phim Love Atlas sẽ là 0,90 và các đặc trưng cho phim thứ 3 Good Puppies of Love sẽ là 0,99 và 0. Và hãy bắt đầu bằng cách xem xét cách chúng ta có thể đưa ra dự đoán cho xếp hạng phim của Alice. Vì vậy, đối với người dùng 1, đó là Alice, giả sử chúng ta dự đoán xếp hạng cho phim Y là W. Chấm X của đặc trưng Y cộng B, vì vậy, điều này rất giống với hồi quy tuyến tính. Ví dụ, nếu cuối cùng chúng ta chọn tham số W 1 bằng 50 và giả sử B 1 bằng 0, thì dự đoán cho phim thứ 3 với các đặc trưng là 0,99 và 0 mà tôi vừa sao chép từ đây. Đặc trưng đầu tiên là 0,99, đặc trưng thứ hai là 0. Dự đoán của chúng ta sẽ là W.X3 cộng B bằng 0,99 nhân 5 cộng 0 nhân 0. Kết quả là bằng 4,90. Và xếp hạng này có vẻ khá hợp lý. Có vẻ như Alice đã cho điểm cao cho Love Atlas và Romance Forever cho hai bộ phim rất lãng mạn, nhưng lại cho điểm thấp cho các bộ phim hành động Non-Stop Consciousness và Souls vs. Karate. Vì vậy, nếu chúng ta nhìn vào Good Puppies of Love, dự đoán rằng cô ấy có thể xếp hạng phim đó 4,95 có vẻ khá hợp lý. Và vì vậy, các tham số W và B này cho Alice có vẻ như là một mô hình hợp lý để dự đoán xếp hạng phim của cô ấy. Chỉ để thêm một chút ký hiệu, vì chúng ta không chỉ có một người dùng, mà là nhiều người dùng, hoặc thực sự là NU bằng 4 người dùng. Tôi sẽ thêm một số mũ 1 ở đây để biểu thị rằng đây là tham số W1 cho người dùng 1, và thêm một số mũ 1 ở đó. Và tương tự ở đây và ở đây, để chúng ta thực sự có các tham số khác nhau cho mỗi người trong số 4 người dùng trong tập dữ liệu của chúng ta. Và tổng quát hơn, trong mô hình này, chúng ta có thể, đối với người dùng Key, không chỉ người dùng 1 nữa, chúng ta có thể dự đoán xếp hạng của người dùng Key cho phim Y là WJ Product. Vì vậy, ở đây các tham số W, Key và B. Key là các tham số được sử dụng để dự đoán xếp hạng của người dùng Key cho phim Y. Đó là một hàm của XY, là các đặc trưng của phim Y, và điều này rất giống với hồi quy tuyến tính, ngoại trừ việc chúng ta đang điều chỉnh một mô hình hồi quy tuyến tính khác nhau cho mỗi người trong số 4 người dùng trong tập dữ liệu. Vậy hãy cùng xem cách chúng ta có thể lập công thức hàm chi phí cho thuật toán này. Xin nhắc lại, ký hiệu của chúng ta là LI key bằng 1 nếu người dùng key đã xếp hạng phim Y hoặc bằng 0 nếu ngược lại, và II key là xếp hạng do người dùng key đưa ra cho phim Y, và ở slide trước, chúng ta đã định nghĩa WF key, B key là các tham số cho người dùng key, và XY là vector đặc trưng cho phim Y. Vì vậy, mô hình chúng ta có là đối với người dùng key và phim Y, dự đoán xếp hạng là WF key chấm tích XY cộng B key.
Tôi sẽ giới thiệu thêm một ký hiệu mới, đó là tôi sẽ sử dụng mkey để biểu thị số lượng phim được xếp hạng bởi người dùng key. Vì vậy, nếu một người dùng đã xếp hạng 4 bộ phim, thì mkey sẽ bằng 4. Và nếu một người dùng đã xếp hạng 3 bộ phim, thì mkey sẽ bằng 3. Vì vậy, những gì chúng ta muốn làm là học các tham số W-key và B-key dựa trên dữ liệu mà chúng ta có, đó là dựa trên xếp hạng mà người dùng đã đưa ra cho một tập hợp phim. Vì vậy, thuật toán chúng ta sẽ sử dụng rất giống với hồi quy tuyến tính. Vì vậy, hãy viết ra hàm chi phí để học các tham số W-key và B-key cho một người dùng key nhất định. Và bây giờ hãy tập trung vào một người dùng, vào người dùng key. Tôi sẽ sử dụng tiêu chí lỗi bình phương trung bình. Vì vậy, chi phí sẽ là dự đoán, đó là W Roman 11 cộng BJ, trừ đi xếp hạng thực tế mà người dùng đã đưa ra, vì vậy trừ đi Y. Và chúng ta đang cố gắng chọn các tham số W và B để giảm thiểu lỗi bình phương giữa xếp hạng dự đoán và xếp hạng thực tế đã được quan sát. Nhưng người dùng chưa xếp hạng tất cả các phim, vì vậy nếu chúng ta định tính tổng cho điều này, chúng ta sẽ chỉ tính tổng các giá trị của Y, trong đó L, Y, ghi bằng. Vì vậy, chúng ta sẽ chỉ tính tổng các phim Y mà người dùng key đã thực sự xếp hạng. Đó là ý nghĩa của ký hiệu này. Tổng tất cả các giá trị của Y trong đó L, Y key bằng 1, có nghĩa là người dùng key đã xếp hạng phim Y đó. Và cuối cùng, chúng ta có thể lấy chuẩn hóa thông thường 1/2 M key. Và điều này rất giống với hàm chi phí mà chúng ta đã có cho hồi quy tuyến tính với M hoặc thực sự là M key ví dụ huấn luyện. Trong đó bạn đang tính tổng M key phim mà bạn có xếp hạng, lấy lỗi bình phương và sau đó chuẩn hóa bằng 1/2 M key này. Và đây sẽ là hàm chi phí key của W key, B key. Và nếu chúng ta giảm thiểu điều này như một hàm của W key và B key, thì bạn sẽ tìm ra một lựa chọn khá tốt về các tham số W key và B key để đưa ra dự đoán cho xếp hạng của người dùng key. Hãy để tôi thêm một số hạng nữa vào hàm chi phí này, đó là số hạng chính quy hóa để ngăn chặn sự quá khớp. Và đây là tham số chính quy hóa thông thường của chúng ta, lambda chia cho 2m key, và sau đó nhân với tổng các giá trị bình phương của các tham số W, và vì vậy n là số lượng đặc trưng xy, và đó cũng là số lượng số trong W key. Nếu bạn giảm thiểu hàm chi phí key này như một hàm của W và B, bạn sẽ nhận được một tập hợp các tham số khá tốt để dự đoán xếp hạng của người dùng key cho các phim khác. Bây giờ, trước khi tiếp tục, hóa ra đối với các hệ thống gợi ý, sẽ thuận tiện hơn nếu thực sự loại bỏ phép chia cho M key này. M key chỉ là một hằng số trong biểu thức này, và vì vậy, ngay cả khi bạn loại bỏ nó, bạn vẫn sẽ nhận được cùng một giá trị của W và B. Bây giờ, hãy để tôi lấy hàm chi phí này xuống phía dưới và sao chép nó sang slide tiếp theo. Vì vậy, chúng ta có điều đó. Để học các tham số WJ, BJ cho người dùng key, chúng ta sẽ giảm thiểu hàm chi phí này như một hàm của WJ và BJ. Nhưng thay vì tập trung vào một người dùng duy nhất, hãy xem cách chúng ta học các tham số cho tất cả người dùng. Để học các tham số W1, B1, W2, B2 cho đến WNU, BNU, chúng ta sẽ lấy hàm chi phí này ở trên cùng và tính tổng nó trên tất cả NU người dùng. Vì vậy, chúng ta sẽ có tổng từ ghi bằng 1 đến NU của cùng một hàm chi phí mà chúng ta đã viết ở trên. Và điều này trở thành chi phí để học tất cả các tham số cho tất cả người dùng. Và nếu chúng ta sử dụng phương pháp hạ gradient hoặc bất kỳ thuật toán tối ưu hóa nào khác để giảm thiểu điều này như một hàm của W1,
B1 cho đến WNU, PNU, thì bạn có một tập hợp các tham số khá tốt để dự đoán xếp hạng phim cho tất cả người dùng. Và bạn có thể nhận thấy rằng thuật toán này rất giống với hồi quy tuyến tính, trong đó đóng một vai trò tương tự như đầu ra F của x của hồi quy tuyến tính. Chỉ có điều bây giờ chúng ta đang huấn luyện một mô hình hồi quy tuyến tính khác nhau cho mỗi người dùng N có chỉ số dưới là. Đó là cách bạn có thể học các tham số và dự đoán xếp hạng phim nếu bạn có quyền truy cập vào các đặc trưng X1 và X2 này, cho bạn biết mức độ của mỗi bộ phim là phim tình cảm và mức độ của mỗi bộ phim là phim hành động. Nhưng những đặc trưng này đến từ đâu? Và điều gì sẽ xảy ra nếu bạn không có quyền truy cập vào các đặc trưng như vậy cung cấp cho bạn đủ chi tiết về các bộ phim để đưa ra những dự đoán này? Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ xem xét một sửa đổi của thuật toán này cho phép bạn đưa ra dự đoán, cho phép bạn đưa ra đề xuất, ngay cả khi bạn không có trước các đặc trưng mô tả các mặt hàng của phim đủ chi tiết để chạy thuật toán mà chúng ta vừa thấy. Hãy tiếp tục và xem xét điều đó trong video tiếp theo.